Hello, xin chào anh em, chào mừng anh em đến kênh của mình là Mai Như Tùng và mình làm nghề thợ xăm. Ghi giúp với cả gì? Câu hỏi đầu tiên là virus. Mà tổng cộng bao nhiêu clip trên kênh của mình? 1.498. Chả ai mà nhớ được mà mình đáp bao nhiêu cái mà khó bỏ sự là mà nó trên nó hỏi không. Tóc bạc